Und طلع في عيبهم ما فاهم بشوف Giờ đây, Ibu đã hoàn toàn chán ngán, không thể chịu nổi sự tồn tại của con mụ Quy Hoa. Những ngày tháng bị hành hạ lặp đi lặp lại đã khiến trái tim anh dần kiệt quệ. Sự mệt mỏi ấy không phải thể xác, mà là cảm giác nghẹt thở tận sâu trong tâm trí. Tính tình của Quy Hoa ngày càng quái dị, cơn nóng nảy như ngọn lửa không bao giờ tắt. Chỉ cần một tiếng động nhỏ cũng khiến nó bùng lên, thiêu đốt tất cả mọi người xung quanh. Con mụ không còn biết kiềm chế như trước kia, trở nên cực đoan và nhạy cảm, thậm chí phát cuồng. Sự thù hận mà Quy Hoa dành cho Azima đã vượt quá giới hạn thông thường. Mỗi lần nhìn thấy Azima, ánh mắt con mụ như bị ngọn lửa thiêu đốt, bùng lên ánh sáng của sự điên loạn. Hành động của con mụ cũng ngày càng hung hăng, thường lao tới bất ngờ, ra tay mạnh và dứt khoát, như thể mang trong lòng mối hận chất chứa bấy lâu. Mỗi lần như vậy, cả nông trại đều sợ hãi, và Ibu thì chìm sâu trong nỗi kinh hoàng. Anh hiểu rằng những hành vi của Quy Hoa bây giờ không còn chỉ là cơn giận nhất thời, mà là thứ điên loạn lạnh lùng, ẩn chứa ý định muốn hủy diệt tất cả. Nếu trong tay con mụ có công cụ, hay chỉ cần một viên đá, một thanh gậy, Ibu sợ rằng nó sẽ không ngần ngại sử dụng. Anh đã nhiều lần cố can ngăn, nhưng cảm xúc của Quy Hoa như con thú mất xích, không thể kiểm soát nổi. Mỗi lần cãi vã qua đi, con mụ lại tỏ ra thản nhiên, thậm chí còn nhìn Ibu bằng ánh mắt méo mó đầy thỏa mãn, như thể mọi hành động của mình đều là chính đáng. Tình trạng đó khiến Ibu cảm thấy vô cùng ngột ngạt. Trong lòng anh, mơ tưởng khao khát trốn thoát dần lớn lên từng ngày. Anh nhiều lần muốn ly hôn, muốn cắt đứt mọi ràng buộc với Quy Hoa, để mình và Azima được sống lại những ngày bình yên. Nhưng thực tế tàn nhẫn lại trói buộc anh, nghèo đói như một tấm lưới vô hình, trói chặt Ibu vào nông trại này. Anh không có tiền, không có nơi nào để đi, và không đủ sức để đối mặt với cơn trả thù của Quy Hoa. Anh hiểu rõ tính khí của con mụ đó, chỉ cần biết anh định rời đi, nó sẽ tìm mọi cách khiến anh phải trả giá. Vì thế, Ibu chỉ có thể sống trong sợ hãi, giả vờ giữ lấy chút bình yên mong manh. Ban ngày, anh ép mình vùi đầu vào công việc, tránh đối mặt trực tiếp với Quy Hoa. Còn đêm đến, anh chẳng thể ngủ yên, chỉ cần một tiếng động nhỏ cũng giật mình tỉnh giấc. Bầu không khí ngột ngạt ấy khiến Ibu gần như không thở nổi. Bóng dáng của Quy Hoa đã trở thành cái bóng không thể thoát khỏi trong cuộc sống của anh. Dù đi đến đâu, Ibu vẫn cảm nhận được sự hiện diện bất an ấy quanh mình. Ánh mắt của con mụ, bước chân của con mụ và dáng vẻ lúc nào cũng như sẵn sàng bùng nổ, khiến anh sống trong cảnh như đi trên băng mỏng. Có lúc anh giật mình tỉnh giấc giữa đêm, mồ hôi đầm đìa, chỉ vì mơ thấy cảnh Quy Hoa lao vào tấn công Azima. Hình ảnh đó quá thật, thậm chí mang theo mùi máu khiến anh rùng mình. Nỗi ám ảnh ấy khiến anh mãi không thể bình tâm. Anh bắt đầu sợ hãi ngày đó thật sự đến, sợ rằng Quy Hoa sẽ làm ra chuyện không thể cứu vãn. Mỗi khi Quy Hoa nổi cơn, Ibu đều cố chen vào giữa, chỉ sợ một khoảnh khắc mất kiểm soát sẽ thành thảm họa. Nhưng anh hiểu rõ, với sức mình, anh không thể cản nổi cơn điên của con mụ. Anh càng lúc càng trầm lặng, như thể bị một sức nặng vô hình đè xuống. Lưng anh dần còng đi, đối diện với Quy Hoa, Ibu không còn cãi lại, cũng chẳng muốn giải thích gì thêm, chỉ cầu mong mỗi ngày trôi qua trong yên ổn. Nhưng sự nhẫn nhịn ấy chẳng mang lại bình yên, trái lại khiến Quy Hoa càng thêm hung hăng. Con mụ tưởng rằng sự im lặng của Ibu là yếu đuối, là khuất phục nên càng ngày càng quá đáng. Nó bắt đầu thường xuyên xuất hiện quanh Azima, ở nơi cô làm việc, dùng ánh mắt thách thức và hành động hăm dọa như muốn tuyên bố quyền kiểm soát của mình. Người trong nông trại đều thấy rõ rằng Quy Hoa đang trượt dần đến bờ vực nguy hiểm, và Ibu hiểu hơn ai hết rằng bản thân anh đã tới giới hạn cuối cùng. Nhưng anh bất lực, giống như bị giam trong một nhà ngục vô hình, không thể thoát và chẳng thể thay đổi điều gì. Mỗi ngày với anh đều trôi qua trong sợ hãi và mệt mỏi. Điều duy nhất anh mong mỏi là Quy Hoa có thể một ngày nào đó dừng lại, để cơn ác mộng này chấm dứt mãi mãi. Nhưng Ibu hiểu, điều đó gần như là không thể, bởi Quy Hoa đã bị chính hận thù của mình nuốt chửng, không còn là người phụ nữ anh từng biết. Bây giờ, con mụ chỉ còn là một biểu tượng, một thứ oán hận không thể dập tắt, và chính sự oán hận ấy đang dần nuốt chửng sự yên bình của cả nông trại, và cũng đang nuốt chửng phần đời còn lại của Ibu. Tiếng la hét của Quy Hoa khiến Ibu thật sự không chịu nổi nữa. Bầu không khí buổi sớm vẫn còn mang theo hơi lạnh, sương mỏng bao phủ khắp nông trại. Con mụ Quy Hoa đã dậy từ rất sớm, khoác tấm choàng dày, đi đi lại trong lều. Giọng của con mụ nhanh chóng vang khắp buổi sáng, xé toạc bầu không khí vốn yên tĩnh. Lúc thì mụ than vãn,
rằng nhiếp ảnh ra tặng quà cho Ibu mà không tặng cho Mộ, lúc lại trách Ibu chỉ quan tâm đến Tajima, chẳng đoái hoài đến mình. Giọng điệu sắc nhọn và gắt gỏng ấy như những mũi kim chọc thẳng vào tai người nghe, làm ai cũng khó mà yên lòng. Lúc ấy Ibu đang bận dọn dẹp công cụ bên ngoài, cố gắng không để ý đến tiếng la mắng, nhưng giọng Quy Hoa mỗi lúc một to, đầy áp oán khí. Mụ đột nhiên hét lên nói lò sưởi trong lều bị hỏng, bắt Ibu phải sửa ngay lập tức. Buổi sáng hôm đó trời đặc biệt lạnh, gió từ sườn núi thổi về, lùa qua những khe hở trong lều. Mụ vừa run vừa lẩm bẩm, nói sao số mình lại khổ thế, không ai xem trọng mình. Ibu không còn sức để đáp lại, anh biết chỉ cần mở miệng, dù nói gì đi nữa, mụ ta cũng sẽ tìm lý do để gây sự tiếp. Vì thế anh cúi đầu làm việc, vờ như không nghe thấy. Nhưng Quy Hoa nào chịu yên, mụ lao ra khỏi lều, chỉ tay vào mặt Ibu, mà mắng là lạnh lùng, vô tâm. Mụ còn hét rằng anh và Tajima đang hợp nhau để bắt nạt mụ. Gió thổi tung mái tóc rối của Quy Hoa, trong mắt mụ ánh lên sự giận dữ. Ibu đã nhẫn nhịn đến cực hạn, cái lạnh buổi sớm, tiếng la hét của Quy Hoa cùng sự bực bội dồn nén bao lâu hợp lại thành cơn xung động khó kiểm soát. Anh hít sâu một hơi, cố dằn cơn giận xuống, nhưng cảm giác uất nghẹn lại càng dâng cao. Lúc ấy, Quy Hoa lại bắt đầu hét lên đòi nấu ăn, nhưng cố tình mở vòi nước tới đất khiến lửa tắt. Mụ bực tức quát càng lớn, khói trong lều bắt đầu bốc mùi khét. Lửa chưa bén mà khói đã làm người cay mắt. Mụ quay sang hét bảo Ibu qua đây ngay mà làm cho xong. Ibu ngẩng đầu, lặng lẽ nhìn khung cảnh trước mắt. Trong ánh nhìn ấy, lần đầu tiên hiện lên sự mệt mỏi tột cùng. Đó không phải cơn giận dữ, mà là cảm giác bị bào mòn đến trống rỗng. Sự chịu đựng của anh đã hoàn toàn cạn kiệt. Bóng dáng của Quy Hoa và những lời trách móc của con mụ suốt ngày vang lên như sợi dây vô hình quấn chặt trong tâm trí Ibu, khiến anh nghẹt thở không lối thoát. Anh đặt xuống công việc đang dang dở, bước vào nhà kho im lặng, nơi ấy chất đầy những ký ức cũ, những vết hằn của tháng năm nặng nhọc. Anh chạm vào chiếc dây thừng treo trên vách, lạnh và thô ráp. Cảm giác ấy như kéo anh trở lại thực tại, khiến tim đập nhanh hơn, nhưng khuôn mặt anh vẫn bình tĩnh. Ngoài kia, Quy Hoa vẫn đang lẩm bẩm oán trách, vừa dọn dẹp vừa than về gió lạnh. Mụ chẳng hề biết khoảng cách giữa hai người giờ đã xa lắm. Căn bếp nhỏ phảng phất mùi tro, trong ánh sáng nhạt, bụi bay lơ lửng như những ý nghĩ hỗn độn. Những ký ức của Ibu hiện về, những ngày từng bình yên, bây giờ chỉ còn lại im lặng và u uất. Anh không nói gì, chỉ đứng nhìn. Thời gian như ngừng lại một khoảnh khắc, gió len qua khe cửa, lửa trong lò khẽ nhảy, rồi tan dần. Cả không gian chìm trong tĩnh lặng, chỉ còn tiếng thở của hai người, như thể thế giới đã rút hết âm thanh, chỉ còn lại những suy nghĩ nặng nề chưa nói. Ibu nhắm mắt, cố tìm lại chút hơi ấm còn sót trong lòng. Anh không tiến lên, cũng chẳng lùi lại, chỉ đứng đó, giữa ranh giới của kiệt sức và tỉnh ngộ. Bên ngoài, tiếng gió lại nổi lên từ xa, cái lạnh xuyên qua màn sương sớm. Cuối cùng, Ibu khẽ quay người, bước ra khỏi căn lều, không nói một lời. Sau lưng, ngọn lửa trong bếp vẫn lập lòe, nó cháy yếu ớt, nhưng vẫn chưa tắt, giống như phần nhân tính cuối cùng trong trái tim anh, vẫn cố giữ chút ánh sáng, dù đang dần cạn kiệt. Nhưng Ibu không ngoảnh lại, anh chỉ khẽ thở ra một hơi dài. Trong tiếng thở ấy có nỗi mệt mỏi, có bất lực và cả chút nhẹ nhõm khó tả. Anh ngẩng nhìn bầu trời ngoài lều, trong lòng chỉ còn trống rỗng. Anh nghĩ có lẽ nếu đuổi Quy Hoa ra khỏi nông trại, mọi thứ sẽ trở lại bình yên như trước. Có lẽ chỉ như vậy thôi, cuộc sống mới có thể yên ổn đôi chút. Anh ngước nhìn triền đồi xa xa, nơi có con đường dẫn ra ngoài. Gió lạnh từ đó thổi tới, cuốn bụi mù lên và cũng cuốn đi chút do dự cuối cùng trong lòng anh. Lúc ấy Quy Hoa bỗng im bặt, chỉ còn nghe thấy hơi thở gấp gáp. Tóc mụ rối tung, trên mặt phảng phất hơi lạnh và cơn giận tàn. Ngoài lều, gió thổi ào ạt, làm mái bạt kêu lách tách. Bàn tay Ibu khẽ run, nhưng ánh mắt anh vẫn lạnh và kiên định. Lúc ấy, trong anh không còn giận dữ, cũng chẳng còn oán hận, chỉ còn lại sự quyết tâm. Khi bị dồn đến giới hạn, anh hiểu nếu cứ tiếp tục như thế này, mình sớm muộn gì cũng sẽ bị cuốn vào vòng cãi vã không lối thoát. Anh hít sâu một hơi, rồi bước ra khỏi căn lều. Mặt trời chói lóa, hắt lên ánh sáng trắng xóa,
Không khí khô và lạnh, xa xa vang lên vài tiếng chó sủa, bầu trời trên nông trại rộng lớn mà lạnh lùng, bóng dáng Ibu trông vừa cô độc vừa kiên cường. Anh biết rất rõ, từ khoảnh khắc này, mọi thứ sẽ không bao giờ còn như trước nữa. Limita bastante.